cái thanh xuân mình đã dành cho nhau. Hôm nay chúc mừng bạn đã tìm được bến đỗ. Từ nay là hết được ăn nằm chung với nhau rồi nha. Mà có bạn chung giường mới rồi. Ai nữa để yêu thương nhau, nhường nhịn nhau. Chúc cho con đường tương lai sau này của hai bạn thì luôn tràn ngập tiếng cười. Cũng nhớ bây giờ thăm bạn làm mẹ. Chúc hai bạn trăm năm hạnh phúc. Chân thành chúc em là họ sẽ trăm năm viên mãn hạnh phúc nhé. Rồi một đội bóng hả? Hai tuổi. Ôi, đông ghê luôn. Hai thôi nha. Rồi hả, hạnh phúc viên mãn dài lâu nha. Bạn quen á, nên nâng niu yêu chiều cô dâu một chút xíu nha. Bạn ơi, tạm biệt bạn nha. Bạn đi trước, bạn chúc mình đi sau nha. Mình chờ lâu lắm rồi đó. Nha, yeah, hạnh phúc nha bạn. Hạnh phúc để mình có động lực mình đi tiếp chứ. Cảm động. Chúc vợ chồng hai bạn trăm năm hạnh phúc. Chúc mừng là bạn Mùi cuối cùng cũng có người hốt ha. Rồi, hy vọng là bạn sẽ được hạnh phúc lâu dài ha. Được sắp tới là có người sẽ an ủi chia sẻ. Rồi cũng có người chở đi đón về. Mình xin giao lại cái nhiệm vụ chở đi đón về cho Quang. Rồi xin chúc trăm năm hạnh phúc ha. Rồi con đèn cháu đóng. You gotta put her in a love song, she's up.